Xin chào các bạn, sau một thời gian chờ đợi thì bên ngoài trời gió khoảng từ 16 đến 18 km/h đã về. Phấn khởi, tôi đem toàn bộ số tre và cáp quang đã được vót sẵn từ trước ra. Sau đó lấy hai thanh tre với kích cỡ tương đương nhau, có chiều dài 2m70 và cả hai thanh này đều đã được vẽ dấu ở giữa tâm bằng mực đậm, rồi từ dấu mực đậm được vẽ qua hai bên cổ thanh 13 cm bằng bút chì. Lấy một thanh ra, ta sẽ thấy ở trong khoảng được vẽ bằng bút chì sẽ có dạng hình vuông với bề dày 1,3 cm, rồi từ dấu vẽ bằng bút chì sẽ được vót nhỏ tròn dần hướng ra phía bên ngoài khoảng 4 ly. Dùng để làm hai thanh cánh cho diều. Kế đến, ta sẽ có một thanh tre dạng tròn với đường kính 1,8 cm và chiều dài 1m19, dùng để làm một thanh thẳng. Bây giờ, tôi sẽ buộc các điểm giữa tâm của hai thanh cánh vào thân ở thanh thẳng. Với những kích thước trông như vậy. Tiếp theo, từ phía bên ngoài của một đầu cánh, ta sẽ khép hai thanh vào nhau rồi buộc chặt lại. Và qua đầu cánh ở phía bên đối diện, làm tương tự giống như vậy. Để tạo thành hình cánh, rồi tiếp tục vẽ một dấu ở giữa bụng cánh và cắt lấy một sợi dây dài hơn chiều dài của cánh một đoạn. Sau đó buộc một đầu của sợi dây này vào vị trí giao nhau ở một bên đầu cánh và kéo sợi dây về đến dấu của thanh thẳng ở ngay giữa bụng cánh, vòng dây qua. Tôi sẽ kéo căng dây để đầu cánh phía ngoài được kéo vào một chút, rồi mới thắt dây cố định lại, đồng thời đưa sợi dây qua phía bên đầu cánh đối diện và làm tương tự giống như thế để chiều dài mỗi bên nửa cánh sẽ có được một kích thước đều bằng nhau như vậy. Tiếp theo, từ thanh thẳng, ta sẽ đo thành từng khoảng 10 cm ra hai bên nửa cánh. Rồi buộc dây giằng qua tất cả các vị trí đã vẽ dấu đối xứng có ở hai bên thanh cánh. Để xong được một cánh diều trông cân đối. Với phần đuôi, tôi sẽ sử dụng một thanh tre có chiều dài 1m90 và thanh này đã được vẽ một dấu ở giữa tâm bằng mực đậm. Từ dấu tâm sẽ có đường kính 1,1 cm, rồi được vót nhỏ tròn dần ra hai bên phía ngoài khoảng 6 ly. Ta sẽ xếp điểm giữa tâm của thanh này vào đến gần phía cuối thanh thẳng, rồi buộc lại ở đó, tạo thành một thanh chịu lực đuôi, đồng thời sử dụng thêm hai nan cáp quang 4 ly với chiều dài 1m60. Rồi từ một đầu của hai nan này, tôi sẽ đo vào 10 cm và tiếp tục đo từ dấu vừa vẽ vào tiếp 1m12. Sau đó, lấy một nan, ta sẽ xếp khoảng 10 cm vào đến một bên ngoài của thanh chịu lực. Buộc lại trông như thế. Rồi tiếp tục làm theo cách mà bạn đang thấy. Cho đến khi xong được một bên đuôi, và qua bên còn lại làm tương tự giống như thế để xong được phần khung diều. Cuối cùng may cho khung diều một chiếc áo.
và đã hoàn thành được một chiếc diều 2m70 trông cũng rất ổn. Ngoài trời, gió vẫn đang rất mạnh, tôi sẽ đi tìm lấy một viên đá rồi gắn vào phía trên đầu diều. Việc này sẽ giúp chiếc diều được cân đối để bắt đầu cho lần thả đầu tiên. Thật tuyệt, chiếc diều đã bay lên một cách dễ dàng. Như bạn đang thấy thì với sức gió 18 km/h, diều đang kéo dây cực kỳ mạnh, đem lại một cảm giác cầm dây rất ấn tượng. Như vậy, chúng tôi lại có thêm một chiếc diều mới để thả chơi khi ngoài trời có gió 16 đến 18 km/h cũng rất tuyệt.